chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi hoa cúc để đựng son như thế này rất là xinh xắn luôn ha. Chúng ta sẽ móc một cái mẫu mới toanh luôn nha. Rồi bây giờ ở bên trong này chúng ta sẽ đựng vừa một cái cây son môi nha. Còn nếu mà bạn nào mà muốn đựng nhiều hơn cây son môi, giống như là chúng ta sẽ đựng thêm một ít tiền lẻ, thì các bạn sẽ tăng mũi lên cho mình ha. Mỗi hàng thì chúng ta sẽ tăng thêm 1 đến 2 mũi, và cái số lượng hàng chúng ta sẽ tăng lên cỡ 1 đến 2 hàng tùy theo nhu cầu của các bạn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kéo cái phần nắp túi này xuống nè. Trời ơi, xinh xắn quá luôn đúng không các bạn? Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Mình sẽ móc len Micotông của 125g ha, cỡ len của nó là khoảng 2mm nè, và mình sẽ phối màu hồng đậm, hồng nhạt và màu trắng. Kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 2.5mm nha. Chuẩn bị thêm cho mình cái cắt len và kim khâu len. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Chúng ta sẽ móc lên 5 mũi móc xích, 3, 4, 5, và các bạn sẽ móc cho mình thêm một mũi móc xích nữa nha. Đâm kim vào chân móc xích thứ 5, chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Những cái chân móc còn lại mỗi chân thì các bạn sẽ móc một mũi móc đơn nha. Ở chỗ này chúng ta sẽ nẹp cái sợi len thừa vào trong mũi móc luôn. Các bạn sẽ móc cái màu hồng đậm trước. Và bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Tương tự những cái chân móc còn lại mỗi chân là một mũi móc đơn. Như vậy hàng thứ hai chúng ta cũng sẽ có là 5 mũi móc đơn. Các bạn làm thêm cho mình 2 hàng như thế này nữa nha. Hàng thứ 3 và hàng thứ 4 mỗi hàng là 5 mũi móc đơn. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 4. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ 4 rồi. Bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích cho mình ha. Xoay ngang cái chỗ này, các bạn sẽ móc vào chân móc này một mũi móc đơn. Chân kế bên một mũi móc đơn là 2, 3. Rồi xoay qua đây 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Xoay qua đây 12, 13, 14, 15, 16. Rồi chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này, kết thúc hàng móc thứ 5. Rồi các bạn lợn nó lại nè, lợn nó lên ha. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc mỗi hàng là 16 mũi móc đơn nha. Chúng ta sẽ móc lên tới cái đoạn này. Xong rồi cái mình sẽ thay cái màu hồng nhạt lên tới đoạn này, và màu trắng thì lên tới cái đoạn còn lại nha. Và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn từng đoạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc những cái hàng móc tiếp theo, mỗi hàng là 16 mũi móc đơn tới cái chỗ khoảng này đi, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nữa nha. Các bạn sẽ móc hàng móc thứ 6 với một mũi móc xích nè, đâm kim vào từng chân móc để chúng ta móc mỗi mũi móc đơn nha. Và mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta tới cái hàng móc mà hợp lý nhất ở cây son của mình. Chúng ta sẽ chia ra làm 3 phần màu hồng đậm nè, hồng nhạt và màu trắng. Và mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta kết thúc cái phiên hồng đậm nha. Mình đã móc được 7 hàng ở phần thân rồi nè các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cộng với 4 hàng nữa là hàng thứ 11 ha. Và chúng ta sẽ được bao nhiêu đây nè. Và bây giờ được 1/3 rồi. Chúng ta sẽ thay cái len khác. Các bạn móc lên một mũi móc xích đi, rồi chúng ta sẽ cắt len. Rồi lấy cái len màu nhạt hơn nha. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi dời ở phía kế bên này nè. Rồi các bạn sẽ kéo cái cọng len màu nhạt này qua. Móc lên cho mình một mũi móc xích nha. Rồi các bạn sẽ nẹp cái cọng màu hồng với lại cọng màu nhạt này nè lại. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc kế bên chân móc đầu tiên móc một mũi móc đơn nha. Rồi những cái chân móc còn lại chúng ta cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn luôn.
Như vậy hàng thứ 12 này chúng ta cũng sẽ có là 16 mũi móc đơn. Rồi chúng ta sẽ lên thêm cho mình là khoảng 6 đến 7 hàng giống như là cái hàng màu hồng đậm này nè. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn ha. Hoặc là chúng ta sẽ tự thay cái phần màu trắng ở phía trên luôn ha, tự thay luôn, cũng cắt len như vậy đó, rồi cũng nối cái len màu trắng vô trong cái hồng nhạt này, rồi chúng ta sẽ móc tới cái đoạn phía trên này luôn đi, rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp cái phần nắp nha. Mình đã móc tổng cộng là 22 hàng. Ở đây là mình hồi nãy mình phối nó hơi nhầm, nhưng mà cái màu trắng thì mình làm ít hàng hơn, hai màu còn lại thì nó cũng hợp lý ha, cho nên là mình giữ nguyên như thế này luôn. Thì các bạn có thể là chia ra đó, coi như là 21 mà trừ ra 4 thì chúng ta sẽ còn 17 hàng ở phần thân. Thì các bạn sẽ làm nó cũng là số lẻ rồi, cho nên là chúng ta cũng không có điều được, đúng không các bạn? Cho nên là chúng ta sẽ sử dụng cái này luôn ha. Còn cây son của các bạn nếu mà nó ngắn hơn, dài hơn gì đó thì các bạn có thể là phân bổ cái số lượng màu ra nha. Và bây giờ mình sẽ cắt len luôn nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ làm cái phần nắp ở phía trên nè. Cái chỗ này là chúng ta khỏi cần lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ kéo ra một đoạn len dài đi, rồi lát nữa chúng ta sẽ giấu cái phần len thừa vô trong cái mũi móc luôn nha. Ở đây là mình không có làm rộng ra, cho nên là mình làm vừa đủ thôi cho nó đẹp hơn. Các bạn nào thích làm rộng thì các bạn có thể là tăng cái số mũi ở hàng mũi móc đơn nè. Ở đây hồi nãy là mình làm 5 mũi đó, thì các bạn có thể là làm 6 mũi 5 hàng, thì nó sẽ ra to hơn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy cái len màu hồng đậm này nè, làm cái phần nhụy. Rồi chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn nha, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn, 2 3 4 5 6. Kết thúc hàng móc thứ nhất thì các bạn sẽ kéo cho nó khít lại và chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này. Móc hàng móc thứ hai với một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân móc thứ hai, 2 mũi móc đơn cùng một chân, lặp lại đến hết hàng. Chúng ta sẽ có là 12 mũi móc đơn nha. Mình đã móc đến cuối hàng. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, móc hàng móc thứ ba với một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn, chân thứ hai một mũi móc đơn, lần lượt hết 12 chân móc này mỗi chân là một mũi móc đơn. Đến cuối hàng thì hàng móc thứ ba chúng ta cũng sẽ có là 12 mũi móc đơn, và các bạn móc đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc đến cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, móc lên một mũi móc xích và cắt len luôn. Bây giờ chúng ta sẽ nẹp cái phần màu trắng vào cái chân móc bất kỳ ha. Các bạn sẽ đâm kim vào chân móc, kéo cái len màu trắng này qua, móc lên cho mình 7 mũi móc xích, 3 4 5 6 7, đâm kim vào chân móc xích thứ ba, quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào chân móc xích thứ ba, kéo len qua và thực hiện một mũi móc kép. Những chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép. 2 3 4 5. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc thứ hai bên cạnh, chân móc kế bên. Các bạn lại móc tiếp cho mình 7 mũi móc xích, 2 3 4 5 6 7. Tương tự chúng ta cũng sẽ móc vào chân móc xích thứ ba một mũi móc kép. Những chân móc còn lại mỗi chân là một mũi móc kép. Đây là 2 kép rồi ha. 3 4 5. Hoàn thành được 5 kép thì các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc kế bên. Và chúng ta lại tiếp tục móc cái cánh mới ha. Rồi chúng ta sẽ móc tổng cộng là 12 cánh nha. Ở đây được 2 cánh này nè. Các bạn sẽ móc những cái cánh còn lại rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp.
Mình đã móc xong 12 cánh hoa rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ làm một cái hàng viền để cho cái cánh mình nó đứng hơn ha. Các bạn móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc này lại, đâm kim vào cái chân móc ở phía này nè, đây cái chân móc này ha. Các bạn sẽ móc cho mình một mũi dời cái chỗ giao nhau giữa những cái mũi móc kép á. Rồi ở trên đó một mũi dời là 2 nè, 3, 4, 5. Rồi các bạn qua đây, các bạn làm 6, 7, 8. Một cái cánh như vậy thì chúng ta sẽ làm là 8 mũi dời ha. Và các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc nè, cái chân móc ở phía dưới này nè, cái chân móc mũi trượt trước đó. Rồi tiếp tục các bạn lại móc lên đây 8 mũi dời tiếp tục nè. 1, 2, 3, 4. Cái chỗ này nè chúng ta sẽ làm 2 mũi ha. 5. Rồi sang đây 6, 7, 8. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc mũi dời trước đó ở cái chỗ màu hồng á. Rồi các bạn sẽ làm những cái cánh còn lại cho tới hết luôn ha. Chúng ta làm 10 cánh nữa. Mình đã móc tới cái cánh cuối cùng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích ha và cắt len luôn. Hồi nãy mình quên đó các bạn, ở chỗ cái phần thân của chiếc túi á, mình quên cắt len rồi. Lát nữa chắc mình sẽ phải nối cái phần len mới để mà mình làm cái phần dây đeo ha, dây đeo cái chiếc túi á, với lại phải luồn cái đó qua bên đây nè, luồn cái chỗ này nè qua bên chỗ cái hoa thì cái nắp hoa của chúng ta nó sẽ cố định luôn ha. Rồi các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này vào trong mũi móc này hết cho mình nha. Rồi cái cắt bỏ. Rồi các bạn sẽ làm cái bước này nha. Rồi cái chỗ này hồi nãy mình lỡ cắt rồi cho nên là mình giấu luôn ha. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim cho mình vô cái chỗ này. Rồi chúng ta sẽ để cái cọng len đó đi. Rồi kéo cái phần len này qua. Chừa nó hồi nữa cái mình sẽ giấu len luôn nha. Đừng có để ngắn quá hồi nữa mình giấu nó khó á. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình cái độ dài móc xích mà các bạn mong muốn. Mình đã móc được 120 mũi móc xích rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cắt len và chừa ra một cái đoạn len dài ha. Sau đó là các bạn sẽ đưa nó qua kim khâu len. Rồi ở đây chúng ta sẽ nè, đâm kim từ dưới lên ha. Ở đây là mặt trái nè. Bây giờ chúng ta sẽ chọn một cái chỗ này đi. Rồi các bạn sẽ kéo nó qua. Rồi bên đây hồi nữa cái mình sẽ giấu cái phần len thừa nha. Rồi ở đây các bạn sẽ làm cái phần đối diện nè. Các bạn kéo nó qua luôn. Đó. Đây mình để nó lên trên này. Rồi bên đây thì chúng ta sẽ khâu nó cái phần đối diện nè. Các bạn sẽ khâu nó vô đây ha. Đó. Rồi chúng ta sẽ khâu cho nó làm sao mà nó dính vào là được rồi, chắc chắn một xíu ha. Nè. Đó. Rồi xong rồi chúng ta sẽ đưa nó vô bên phía trong á. Rồi các bạn sẽ giấu cái phần len thừa ở phía trong luôn ha. Các bạn cứ tạo nút thắt đi, rồi đưa cái phần len thừa này vô trong phía trong. Rồi giấu cái phần len này đi rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp nha. Giấu cái phần ở chỗ cái cọng đầu tiên á. Mình đã nói xong cái phần nắp túi này nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ thử để cái phần son này vô ha. Nếu mà bạn nào móc cái túi mà nó không có trừ hao á, thì chúng ta sẽ để dễ dàng hơn. Còn cái này là mình nó làm khích luôn nè, để cho cái họa tiết này nó giống như là nó sẽ được hiện rõ các bạn. Còn nếu mà mình để lỏng quá thì chúng ta sẽ nhét thêm một cái ít tiền lẻ vô nữa để cho nó đầy đặn hơn và nó sẽ đẹp hơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đóng cái nắp này lại. Trời ơi xinh xỉu luôn nè các bạn.
rất là mới ha, mẫu mới tanh luôn á. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn nha, và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.